kính chào quý vị. Tháng 3 năm 2024, xuất khẩu cá ngừ của Việt Nam tăng 17%, đạt gần 84 triệu đô. Tính lũy kế 3 tháng đầu năm, xuất khẩu cá ngừ của Việt Nam đạt 215 triệu đô, tăng 19% so với cùng kỳ năm 2023, nhưng con số này vẫn thấp hơn 17% so với năm 2022. Với tốc độ này và những khó khăn mà ngành cá ngừ đang phải đối mặt, dự kiến năm nay xuất khẩu cá ngừ khó cán mốc tỷ đô như năm 2022. Hiện cá ngừ Việt Nam đã xuất được sang 86 thị trường trên thế giới, trong đó xuất khẩu sang các thị trường chính là Mỹ, EU, khối các nước tham gia Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP, Israel, Nga, Philippines, Hàn Quốc và Thái Lan chiếm tới 90% tổng kim ngạch xuất khẩu. Tại thị trường Mỹ, thì xuất khẩu cá ngừ đã tăng trở lại trong tháng 3, tăng 16% đạt hơn 32 triệu đô. Cùng với Mỹ, thì các đơn hàng sang EU cũng đang tăng trở lại trong tháng 3 đạt hơn 19 triệu đô, tăng 30%. Xuất khẩu cá ngừ sang Italy và Đức, hai thị trường nhập khẩu nhiều nhất cá ngừ của Việt Nam trong khối này, tiếp tục tăng trưởng tốt. Tuy nhiên, thì nhiều thị trường trong khối EU như Hà Lan, Tây Ban Nha, Lithuania đang giảm nhập khẩu từ Việt Nam. Xuất khẩu sang Israel và Canada cũng đang tiếp tục tăng tốc trong tháng 3 này, với tốc độ tăng trưởng lần lượt là 95% và 143%. Sau một thời gian bất ổn, xuất khẩu cá ngừ sang thị trường Nga cũng đang tăng liên tục trở lại từ cuối năm 2023. Riêng tháng 3 năm 2024 thì xuất khẩu sang thị trường này đã tăng 4% so với cùng kỳ năm 2023. Tính lũy kế 3 tháng đầu năm, xuất khẩu cá ngừ sang Nga tăng 65%, đạt gần 9 triệu đô. Con số này đã đưa Nga trở thành thị trường xuất khẩu cá ngừ đơn lẻ lớn thứ tư trong quý 1 của Việt Nam. Tuy nhiên, thì xuất khẩu sang nhiều thị trường chính khác trong tháng 3 lại không được khả quan, như Nhật Bản giảm 18%, Mexico giảm 38%, Chile giảm 34% và Thái Lan giảm 78%. Chính vì thế mà tốc độ tăng trưởng xuất khẩu cá ngừ của Việt Nam trong 3 tháng đầu năm 2024 chưa được cao. Trong khi nhiều dự báo cho thấy thị trường cá ngừ toàn cầu sẽ tiếp tục phục hồi, ngành cá ngừ Việt Nam lại đang tiếp tục đối mặt với rất nhiều khó khăn và thách thức, có thể kìm hãm sự tăng trưởng xuất khẩu trong thời gian tới. Cụ thể là tình trạng thời gian cấp giấy xác nhận nguyên liệu khai thác SC của các cảng cá kéo dài hàng tháng đang gây ảnh hưởng lớn tới hoạt động sản xuất, kinh doanh của doanh nghiệp. Và yêu cầu doanh nghiệp thủy sản không được trộn lẫn nguyên liệu thủy sản có nguồn gốc từ nhập khẩu với nguyên liệu thủy sản có nguồn gốc từ khai thác trong nước cùng trong một lô hàng. Đây là một nội dung trong Nghị định 37 năm 2024 của Chính phủ mới ban hành ngày 4 tháng 4 năm 2024, cũng đang khiến cho doanh nghiệp quan ngại. Nhất là trong bối cảnh mà nguyên liệu khai thác trong nước giảm, doanh nghiệp cá ngừ phải tăng nhập khẩu cá ngừ từ các nguồn cung bên ngoài để đáp ứng các đơn hàng. Xin cảm ơn quý vị đã chú ý lắng nghe.